Mới thành lập năm 2014 nhưng đến nay đã vượt mốc 200 triệu người dùng với hơn 10 sản phẩm. Woodfun, công ty game của nhà sáng lập Nguyễn Đình Khánh, đã là một trong những studio game hàng đầu tại Việt Nam với các tựa game dành cho thị trường toàn cầu. Mạnh dạn cho thị trường nước ngoài để phát hành loạt tựa game của mình, Woodfun đã gặt hái được kết quả ấn tượng khi có những sản phẩm dẫn đầu Apple App Store tại nhiều thị trường vào thời điểm phát hành hay được vào danh sách lựa chọn của đội ngũ biên tập trên Google Play Store. Không chỉ là một đơn vị sản xuất game, startup này cũng mong muốn hỗ trợ các tựa game khác có thể vươn tầm quốc tế. Thưa quý vị, với 100 nhân sự là người Việt Nam, những sản phẩm game Made in Việt Nam chất lượng đã từ studio Woodfun vươn ra thế giới, đóng góp vào ngành công nghiệp game đang phát triển nhanh chóng của Việt Nam. Trong hashtag 247 ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với những chia sẻ từ Nguyễn Đình Khánh về con đường khởi nghiệp trong lĩnh vực game đầy tiềm năng hiện nay. Xin được cảm ơn anh Khánh đã trả lời phỏng vấn của VTC1 ngày hôm nay. Thưa anh, khi mà nhắc tới startup thì mọi người thường nói tới thành công, bởi vì rõ ràng thành công là một cái động lực để chúng ta có thể vượt bước trên con đường của mình, đặc biệt là đối với các startup. Thế nhưng mà không phải là con đường nào cũng có những màu hồng. Vậy thì anh có thể chia sẻ những khó khăn mà anh đã gặp phải khi đến với Woodfun được không ạ? Trong những ngày đầu mà Woodfun mới thành lập, tôi nghĩ cái khó khăn lớn nhất nó liên quan tới vấn đề về nhân sự và kinh nghiệm làm game. Thì tại thời điểm đó ở Việt Nam thì cái số lượng studio mà có trên chục năm kinh nghiệm nó không có nhiều. Cái thể loại game mà Woodfun chọn để phát triển nó cần một cái bề dày kinh nghiệm nhất định. Thì tại thời điểm đó gần như là team Woodfun của chúng tôi đã lấy cái công để bù vào cái kinh nghiệm. Thì mọi người đa số thường làm việc khoảng 16 đến 18 tiếng một ngày để sản xuất ra những cái game trong vòng khoảng 6 tháng. Một câu hỏi dành riêng cho cá nhân anh, đây không phải là lần đầu tiên anh khởi nghiệp mà trước Woodfun thì anh đã có tới 3 startup khác. Vậy thì cái điều gì mà anh nhận thấy rõ nhất khi đến với Woodfun? Thì tổng kết sau 3 cái startup thì Khánh rút ra một vài điều cho Woodfun. Đó là thứ nhất phải cái việc quản lý dòng vốn nó phải linh hoạt và nó đủ nuôi sống chính cái studio của mình. Thì chính vì thế cho nên game là một trong những cái lựa chọn mà hợp lý khi một cái startup về công nghệ muốn tạo ra cái dòng tiền dương trong những ngày đầu tiên. Cái thứ hai là về nhân sự, thì trong những cái lúc mà khó khăn nhất thì những cái nhân sự mà làm việc với studio chính là những cái người sau này sẽ xây dựng nền móng cho studio. Thì những cái thời khắc khó khăn thì mình mới có thể gặp được những cái bạn mà cùng chung chí hướng. Thứ ba đó là về cái người co-founder của mình. Thì nếu mình không tìm được cái co-founder thì có thể là một mình sẽ là người founder chính của studio. Tại vì những cái quyết định và hướng đi ở mặt high level nó rất là quan trọng. Woodfun được biết đến trong một sự kiện được Google vinh danh, và một người bạn làm báo của tôi thì cũng rất là bất ngờ khi mà chia sẻ rằng là khi mà đến với các sự kiện của Google thì gặp rất là nhiều những startup Việt Nam. Vậy thì anh đánh giá như thế nào về câu chuyện khai phá hay là đem chuông đi đánh xứ người của game Việt? Những cái studio hoặc những cái anh em startup mà quyết định dùng cái sản phẩm của mình để phát hành ở trên thị trường nước ngoài, cạnh tranh với những công ty nước ngoài, đó là những cái studio và những anh em rất là dũng cảm. Những cái thị trường mà nó đã gọi là nó hoàn thiện hơn, ví dụ như Mỹ, Nhật, Hàn Quốc, thì ở những thị trường như vậy cái thói quen chơi của người dùng nó hơi khác. Ví dụ như là người dùng thì nếu họ thấy một cái game hay và chất lượng thì họ có thể đầu tư hoặc là mua vật phẩm và họ ủng hộ cái game đó rất là nhiều. Còn ở Việt Nam thì cái thói quen mà chơi miễn phí nó vẫn còn nó hiện hữu rất là rõ ràng. Chính vì thế cho nên là nếu những cái studio bắt đầu thì họ thường chọn những thị trường đã bền vững và có thói quen chơi nó phù hợp với thể loại game của họ. Xin được cảm ơn anh với cuộc phỏng vấn vừa rồi.